Cậu nhóc này, tên Nafji Kotaru đang thám hiểm một thành phố bị bỏ hoang trông cực kỳ độc lạ Bình Dương. Tên Nafji bị thu hút bởi một cây cổ thụ, lông vũ bay đầy trên đường dẫn tới cái cây đó, để ý kỹ mới thấy còn có một cô bé tóc ngắn ngồi bên dưới gốc cây. Bên cất lời hỏi thăm, cô bé quay ra nhìn tên Nafji rồi phát một âm thanh rất đau đầu rồi bị cô gái kia cho ăn một chưởng xuyên thẳng qua tim. Người cậu đổ gục xuống vũng máu, không lẽ bộ phim vừa mới được mấy phút đã kết thúc rồi sao? May mắn thay đó chỉ là một cơn ác mộng. Tên Nafji giật mình tỉnh dậy rồi ngã xuống sàn. Hóa ra cậu đã đọc anime quá 180 phút và rồi ngủ quên luôn trên bàn học. Tên Nafji nhớ lại giấc mơ kỳ lạ khi nãy, cô bé vừa rồi dường như cậu đã gặp ở đâu rồi thì phải nhưng không thể nghĩ ra. Đang mải suy nghĩ thì tiếng chuông cửa vang lên. Kotori, một người bạn từ thời thơ ấu của cậu đi chơi đến tối vẫn chưa về nên mẹ của cô ấy đến nhờ tên Nafji giúp đỡ. Ảo thật đấy! Cậu nhận lời rồi nhanh chóng ra khỏi nhà tìm kiếm người bạn mải chơi của mình. Đây cũng không phải lần đầu cô ấy đi như vậy nên tên Nafji cảm thấy rất bình thường. Kotori thường hay chơi ở khu rừng này một mình nên thiết kế nghĩ cô ấy chỉ loanh quanh đâu đó ở đây thôi. Cuối cùng cũng tìm thấy Kotori, cô ấy đang ngủ rất say dưới một gốc cây bên kia bờ. Tên Nafji lay mãi mà không ăn thua. Tên Nafji lôi ra một nắm tiền xu đảo qua đảo lại giữa hai tay. Thật kỳ lạ, cơ thể Kotori cứ thế di chuyển theo hướng mấy đồng xu đang kêu như thể bị thôi miên vậy. Cuối cùng cũng dẫn được Kotori về đến nhà. Tên Nafji chào tạm biệt hai mẹ con rồi ra về. Đột nhiên có một tiếng chuông vang lên, kèm theo đó là sự xuất hiện của một dải duy băng đỏ trông rất quen. Dường như đã có thứ gì đó bám theo cậu từ lúc rời khỏi khu rừng. Cậu tự nhủ rằng đó chỉ là một người nào đó đang muốn quấy rối mình thôi rồi tắt đèn đi ngủ. Đêm đó khi cậu đang ngủ, cửa phòng tự nhiên mở ra rồi có thứ gì đó nhấc chăn của cậu lên. Là một cô gái chui vào bên trong chăn rồi ngoạm một nhát vào tay cậu. Tên Nafji giật mình tỉnh giấc. Cô gái khi nãy đã biến mất, ban đầu cậu chỉ nghĩ rằng lại là một cơn ác mộng cho đến khi thấy đống nước bọt trên tay thì cậu ngất đi vì quá sợ hãi. Sáng hôm sau, vết cắn còn để lại dấu đỏ trên tay, cậu cố gắng quên nó đi rồi đến lớp học như chưa có gì xảy ra. Đến lớp, tên Nafji bị một người bạn túm cổ lại chuẩn bị đấm. Tên của cậu ấy là Yoshino. Hôm trước hai người có hẹn nhau giao chiến ở sau trường, tuy nhiên tên Nafji đã quên mất, vì vậy hôm nay Yoshino đến để tính sổ với cậu. Hành động của hai người đã bị lớp trưởng Konohana Lucia phát hiện và cản lại. Giờ ra chơi đến, Yoshino lại đến gây sự, tuy nhiên sự xuất hiện của Kotori đã giúp không khí trở nên vui vẻ hơn. Tối hôm đó, tên Nafji đang ngủ thì cảm thấy có gì đó nặng nặng đè lên người mình, lật chân lên thì thấy cô gái hôm qua đang cắn vào tay cậu. Lại một lần nữa cậu ngất đi, đã 2 hôm liền tên Nafji bị cắn. Cậu vừa đi vừa nghĩ tại sao lại xảy ra chuyện như vậy thì vấp phải một cái hộp giấy trên đường, bên cạnh đó là một cô gái không hiểu sao lại bị mắc kẹt trên cây. Sau khi được tên Nafji giúp xuống khỏi cái cây, cô ấy kể rằng mình là học sinh mới chuyển tới, không may vấp ngã nên mới bị kẹt như vậy. Tên Nafji nhấc chiếc hộp lên, nó rất nặng, phải khó khăn lắm cậu mới có thể nâng nó lên được, tuy nhiên nữ sinh mới chuyển đến này lại nhấc nó nhẹ nhàng như không có gì. Sợ mất mặt trước con gái, tên Nafji giật lại chiếc thùng nói rằng để mình mang giúp dẫu vậy nhưng vẫn như lúc trước cậu không thể giữ nổi chiếc thùng. Hai người giằng co qua lại chiếc thùng một lúc thì cô gái ngã lăn ra đất. Sao hay da rẻ quá vậy, bên đúng là đã yếu còn hay da gió. Cô gái nhặt lại đồ đạc cảm ơn tên Nafji rồi chạy thẳng đi. Thật bất ngờ, lớp mà cô ấy chuyển đến lại chính là lớp của tên Nafji, không những vậy cô giáo còn xếp cho ngồi cạnh cậu luôn. Tên của cô ấy là Otori. Vừa về chỗ, tên Nafji đã treo Otori về chiếc quần khi sáng cậu vô tình nhìn thấy. Otori tức giận dùng một tay nhấc bổng cái bàn lên định đáp vào mặt Tenu. Chỉ còn nước giảng hòa, cậu tính rủ Otori đi tham quan thành phố vì cô ấy cũng chỉ mới chuyển tới, tuy nhiên cô ấy đã có hẹn rồi. Tối hôm đó tên Nafji lại bị cắn. Sáng hôm sau cậu kể cho Kotori chuyện mình gặp mỗi đêm. Kotori khuyên cậu nên tới gặp một nữ phù thủy trong trường. Nhờ vào một tờ giấy mà cậu nhặt được, tên Nafji cùng cô bạn của mình tìm đến Senryakan, hội trưởng hội nghiên cứu siêu nhiên. Sợ bị hiểu nhầm là một cặp nên hai người muốn rủ thêm một người nữa đi cùng. Tên Nafji quay sang hỏi Yoshino nhưng có vẻ cậu ấy vẫn chưa bỏ qua vụ hôm trước. Hai người bắt đầu đi hỏi thăm từng học viên về phù thủy đó, tuy nhiên ai cũng lắc đầu. Họ đành trở về lớp dù vẫn chưa thu thập được thông tin gì. Một người bạn cùng lớp biết hai người đang tìm ai nên đã đưa cho tên Nafji cuốn ghi chép về hội nghiên cứu siêu nhiên. Dựa vào cuốn ghi chép họ tìm đến một ngôi nhà, tuy nhiên không gặp ai ở đó cả. Hai người để lại lời nhắn rồi rời đi. Tối hôm đó cậu lại bị tấn công. Tên Nafji tìm mọi cách thoát khỏi căn phòng nhưng không được. Dường như căn phòng đã bị phù phép. Vài sợi duy băng đỏ thò ra từ trong chân và rồi một cô gái chui ra bỏ về phía tên Nafji. Trong lúc hoảng loạn cậu đã gọi tên người bạn thơ ấu của mình. Nghe thấy tên Kotori, cô gái kia dừng lại rồi biến mất, bên lại ngất một lần nữa. Sáng hôm sau cậu lại tìm đến căn nhà của hội nghiên cứu siêu nhiên. Trên bàn có một tờ giấy ghi ngươi sẽ chết trong 2 ngày và một bài khảo sát. Có vẻ như nó dành cho cậu. Tên Nafji ngồi xuống và hoàn thành bài khảo sát.
Lát sau khi cậu đang ở trường thì Otori tới gặp cậu hỏi về chuyến đi tham quan thành phố. Tenafji lấy xe đạp chở Otori đi chẳng mấy chốc mà đã hết buổi chiều, hai người tạm biệt nhau rồi ra về. Đúng lúc này Tenafji nhận được tin nhắn từ học viện phù thủy hẹn gặp cậu vào nửa đêm nay kèm theo bản đồ địa điểm gặp. Đêm hôm đó cậu nhảy vào trường rồi đi theo chỉ dẫn, chúng chỉ đến một điểm cạnh máy bán hàng tự động, cậu ngồi xuống rồi ngồi chờ. Tiếng bước chân phát ra từ phía cầu thang, có người đang đi xuống, một cô gái với mái tóc xanh xuất hiện cùng những sợi duy băng đỏ. Quá sợ hãi cậu chạy khỏi trường trong khi cô gái kia thì đang đuổi theo cậu. Cậu trốn vào một căn phòng, tuy nhiên khi cậu vừa bước vào thì cửa phòng liền đóng lại. Ở đây cậu gặp được hai tiểu quỷ hết sức cute. Hai tiểu quỷ dẫn cậu đến lối ra nhưng hình như bị nhầm mất rồi, họ bị lạc vào hang ổ của một con quái vật. Tiếng hắt xì của tiểu quỷ đã vô tình đánh thức nó. Con quái vật quăng cái xúc tu của mình ra xung quanh, đất đá vỡ vụn hết cả, lỡ để nó quật chúng thì chỉ có xin vĩnh biệt cụ. Cô gái khi nãy đã đuổi đến chỗ của Tenafji, cô ấy dường như không để ý gì xung quanh, suýt chút nữa còn bị con quái vật đánh trúng nếu không có Tenafji cứu. Hai người ngã ra đất tưởng rằng lần này đi đời thật rồi thì những sợi duy băng bắt đầu tấn công con quái vật. Rất nhanh chóng nó đã bị xử gọn, mọi thứ xung quanh vỡ tung, Tenafji rơi xuống sàn của trường học. Hai tiểu quỷ cùng cô gái khi nãy đã biến mất, cậu đành trở lại văn phòng của hội nghiên cứu. Tại đây có một cô gái đang ngồi trên ghế, cô xoay người về phía Tenafji nói chào mừng Gypsy. Không hiểu sao cô ấy lại nói vậy nhưng cô ấy chính là Senri Akan, người mà Tennu đang tìm kiếm. Cậu kể cho Akan về những chuyện kỳ lạ mình đã gặp. Akan giao cho cậu 3 lá bùa hộ mệnh rồi nó muốn cậu gia nhập hội siêu nhiên của cô ấy. Tối hôm đó cậu đã gặp Tomoko, một linh hồn hộ vệ của cậu trong giấc mơ. Cô ấy cảnh báo Tenafji về một kẻ địch rất nguy hiểm. Trong lúc đang ngủ, cô gái tóc xanh mà Tenafji gặp mỗi đêm lại xuất hiện. Lá bùa trên bàn rung lên rồi bay đến chỗ cô gái, tuy nhiên nó đã bị chặn lại bằng miệng rất đơn giản. Xem ra không có tác dụng gì. Sáng hôm sau, Tenafji kể cho hội trưởng nghe về những chuyện kỳ lạ cậu đã gặp tối hôm qua và cả lá bùa cô đưa cho Tennu dường như có hiệu quả. Akan đã đưa cho cậu 3 lá, vì vậy cậu sẽ an toàn trong 2 đêm nữa thôi. Tuy nhiên cô ấy có vẻ không tin lắm về vụ siêu năng lực và linh hồn. Akan còn đồng ý nếu cậu chứng minh được chúng có thật sẽ cho Tennu sờ vếu. Đêm xuống, cô gái tóc ngắn lại tìm đến phòng Tenafji. Lá bùa lại một lần nữa bay về phía kẻ đột nhập. Lần này cô gái đã cẩn thận dùng duy băng gạt bay lá bùa đi rồi chui vào trong chân, nhưng vừa mới chui vào thì đúng lúc Tennu xì hơi. Cô gái lại một lần nữa bỏ đi, còn Men vẫn bình yên vô sự. Sáng hôm sau cậu dẫn Kotori đến để xin cho cô ấy tham gia câu lạc bộ siêu nhiên cùng. Ở đó họ gặp được cả Otori, hóa ra cô ấy với hội trưởng là hai chị em. Tối hôm đó Tenafji mơ được hội trưởng cho sờ vếu, tuy nhiên khi mở mắt ra thì lại bắt gặp cô gái thường đến mỗi đêm đang nằm cạnh nhìn chằm chằm vào cậu. Không lẽ nào cậu vừa sờ về ma hay sao? Sợ hãi cậu nhảy ra khỏi giường thì cô gái kia lại một lần nữa biến mất. Sáng hôm sau, cậu lại tới văn phòng của hội nghiên cứu. Số lượng thành viên của hội giờ đây đã là 7 người rồi. Họ nhận được thông tin về một con Tsuchinoko được phát hiện trong trường và quyết định đây sẽ là cuộc điều tra đầu tiên của câu lạc bộ. Họ tìm khắp các ngóc ngách, bụi cây trong trường, tuy nhiên chưa thấy gì. Thậm chí Tenafji còn túm nhầm vào mông của lớp trưởng vì nghĩ đó là Tsuchinoko. Tìm kiếm một hồi cuối cùng họ cũng bắt được con Tsuchinoko, nhưng nó lại là đồ giả do một người khác điều khiển bằng cần câu từ xa. Cuộc điều tra đầu tiên của hội vì thế mà kết thúc. Tối hôm đó trên đường về nhà, Tenafji bắt gặp cô bé tóc ngắn hay tới phòng cậu mỗi đêm đang bị một thứ gì đó truy đuổi. Trên đường bám đuổi, Tenafji đã chạm mặt một tên trông rất đáng sợ. Hắn triệu hồi ra một con sói mắt đỏ lao tới tấn công Tennu. Cậu nhảy xuống bên dưới chạy thoát nhưng con sói vẫn đuổi theo ngay phía sau. Cậu dừng lại ở một căn hầm nghĩ rằng đã thoát rồi thì con sói từ bên trên nhảy xuống tiếp tục truy đuổi. Tenafji chạy ra khỏi hầm, cơ thể bị rơi từ trên cao ngã thẳng xuống đất. Con sói lao tới cắn thẳng về phía Tennu nhưng nó đã bị ai đó tấn công từ phía sau. Lát sau khi tỉnh dậy cậu thấy mình đang ở trong một quán ramen. Chủ quán nói bắt gặp cậu bất tỉnh trong công viên nên đã giúp đỡ. Hai người ở quán nghe được câu chuyện cậu bị con sói là tấn công cũng cho biết rằng họ đang nghiên cứu về những sinh vật không xác định ở thành phố này. Đúng chủ đề cậu đang tìm hiểu, Tenafji đã xin phép được thường xuyên tới đây trò chuyện với hai người. Nói là làm ngay buổi sáng hôm sau cậu dẫn cả câu lạc bộ tới quán ramen, tuy nhiên khi tới nơi thì không thấy quán đâu, có lẽ nó chỉ bán tối. Tất cả mọi người đi về riêng Tenafji thì tìm tới tiệm đồ cổ của ông chú tối hôm qua. Đang loay hoay không biết tìm kiểu gì thì cậu bị một đám đầu gấu chặn lại. Thật may tất cả đều là đàn em của Yoshino. Sau khi biết Tenafji là bạn của đại ca, nhóm đầu gấu đã giúp cậu tìm đường đến tiệm đồ cổ. Khi cậu đến, chủ tiệm cũng ngạc nhiên vì chưa hề đưa cho cậu danh thiếp. Chủ tiệm cho cậu xem những bức hình kỳ lạ mà ông sưu tầm được, trông chúng rất khác so với những thứ mà cậu đã gặp phải. Cậu mang chúng tới cho hội trưởng xem, tuy nhiên những tấm hình này chưa đủ sức thuyết phục nên đã bị hội trưởng lờ đi không để ý tới. Xem ra chỉ vì cặp vếu của hội trưởng mà Tenafji đã phải lao tâm khổ tứ rất nhiều. Ngồi trong lớp học cậu vẫn không ngừng nghĩ tới những việc mình đã gặp phải. Đột nhiên cửa ra vào mở ra,
lại là cô gái làm phiền Tenafji mỗi tối, tuy nhiên cả lớp không có ai nhìn thấy cô ấy cả, chỉ riêng Tenafji là nhìn thấy. Cứ tưởng rằng cô ấy chỉ có thể hoạt động vào buổi tối, giờ cả ban ngày cũng xuất hiện, ở lớp học thì lấy đâu ra bùa đây. Tenafji chạy đến phòng của câu lạc bộ để báo cho hội trưởng. Đang trên đường tới thì cậu gặp Shizuru, cô ấy nói muốn kể cho cậu ấy nghe về một bí mật của mình. Shizuru dẫn Tenafji đến ngôi nhà mình sinh ra và lớn lên. Họ đã gặp bố mẹ của Shizuru, tuy nhiên hai người lại chẳng thể nhận ra cô ấy. Shizuru chỉ biết quay mặt đi. Cô ấy kể rằng sức mạnh của mình đã làm ảnh hưởng tới trí nhớ của những người bên cạnh, vì vậy bố mẹ Shizuru không thể nhớ gì về con gái của mình. Gia đình của cô ấy đã từng là một gia đình hạnh phúc, nhưng rồi một cơn hỏa hoạn đã lấy đi của cô ấy tất cả. Một mắt của Shizuru bị hỏng trong vụ hỏa hoạn nên lúc nào cô ấy cũng phải đeo băng mắt phải của mình lại. Bố mẹ Shizuru vì cần tiền nên đã cãi nhau khi có một người đến nói muốn đưa Shizuru vào viện nghiên cứu đổi lại là rất nhiều tiền. Nhưng rồi chỉ sau vài tuần tất cả những ký ức của bố mẹ về Shizuru đã hoàn toàn biến mất. Thì ra đằng sau tấm băng mắt kia là cả một quá khứ đau buồn của Shizuru. Sáng hôm sau, câu lạc bộ nhận được một lá thư về cô gái bị nguyền rủa Asahi Haruka. Từ khi cô còn nhỏ đã có rất nhiều hiện tượng kỳ lạ xảy ra xung quanh. Cửa sổ tự nhiên vỡ vụn, thú nuôi thì tự dưng lăn ra chết, rồi dần dần đến lượt bạn học và giáo viên của cô nhi viện Haruka ở vì vậy mà phải đóng cửa. Tenafji quyết định điều tra vụ này và muốn xóa bỏ lời nguyền của Asahi Haruka. Yoshino đưa cho cậu một tờ giấy thông tin về những người có liên quan tới Asahi Haruka và cảnh báo cậu hãy dừng lại khi có kính vỡ xung quanh. Cậu mang tờ giấy đi photo thêm một bản nữa, tình cờ gặp lớp trưởng cũng đang ở đó. Sợ lời nguyền liên lụy đến cô nên Tenafji đã giấu không cho cô biết nội dung tờ giấy. Lát sau lớp trưởng chạy tới đưa cho Tenu một tờ giấy nói rằng cậu bỏ quên khi nãy ở máy photo. Nội dung tờ giấy là đừng đánh thức tôi nếu không cậu sẽ 3 chấm. Tenafji không hề photo tờ giấy nào có nội dung như vậy, có lẽ là do lời nguyền của Haruka tạo ra. Đúng lúc đó thì cửa kính bên cạnh đột nhiên vỡ tung. Đến nước này thì không thể giấu Lucia nữa rồi. Cậu đành kể cho cô ấy nghe về việc mình đang làm về Haruka bất chấp có bị dính lời nguyền. Trên đường về, Lucia đã gặp Haruka. Cô ấy trách Lucia sao cậu lại đánh thức tôi. Có vẻ như cả hai đã cùng nhau giấu chuyện gì đó. Tối hôm đó, Tenu đã gọi điện cho những người có trong danh sách. Khi được hỏi về Haruka và những mảnh kính vỡ thì ai cũng tỏ ra hết sức hoảng loạn rồi tắt máy. Sáng hôm sau, Lucia nghỉ học không rõ lý do. Tenafji nhận được thông tin về một người có liên quan tên là Baraki Kunihiko. Cậu đến gặp Baraki và được giao cho bản ghi âm buổi họp lớp của Haruka. Ở buổi họp tất cả kính đều vỡ tung. Baraki thậm chí còn suýt mất mạng vì một tấm biển quảng cáo rơi xuống sau khi rời khỏi cuộc họp. Trên đường trở về, Tenafji đã gặp lớp trưởng Lucia đứng giữa trời mưa cất tiếng cảnh báo Tenu đừng đánh thức tôi rồi ngất đi. Cậu đưa Lucia về nhà của mình. Khi tỉnh dậy, cô đã cho Tenu thấy một điều hết sức kinh khủng. Lucia ngắt một chiếc lá, rất nhanh chóng nó chuyển thành màu đen và rồi vỡ vụn. Tenu nghĩ rằng vì mình cố chấp mà Lucia đã bị Haruka nguyền rủa, nhưng thực ra không phải. Để che giấu quá khứ của mình và tránh ảnh hưởng đến người khác nên lúc nào cô cũng phải đeo bao tay. Tenu nghĩ rằng mình phải làm gì đó để chấm dứt tất cả mọi chuyện. Cậu tìm đến cô nhi viện ngày xưa của Haruka. Lối vào bị chặn lại răng biển cấm, Tenu chỉ cần một cú nhảy đã có thể vượt qua. Vào trong cô nhi viện, cậu đã gặp Lucia. Cô ấy cố gắng cảnh báo Tenu rời đi trước khi quá muộn. Thân phận thực sự của Lucia, cô ấy chính là Haruka. Tờ giấy photo, kính vỡ tất cả đều là do cô làm, mong Tenu dừng cuộc điều tra lại. Đôi tay của cô có độc tố khiến cho mọi thứ cô chạm vào đều bị phân rã. Khu vực cô nhi viện này thậm chí cũng đã bị nhiễm độc rất nặng. Người bình thường chỉ cần ở đó đủ lâu cũng sẽ bị phân rã. Tenu khi nãy đã vô tình bị Lucia chạm phải. Cánh tay cậu giờ đây đã chuyển sang màu đen, chất độc đã lan được một nửa cơ thể. Lucia ôm mặt khóc. Lúc này Tenafji sử dụng năng lực tái thư của mình hồi phục lại cơ thể. Độc tố nhanh chóng được đẩy lùi. Tenu chạy tới nắm lấy tay Lucia, điều mà xưa nay không ai dám làm. Cô không hề cô độc, còn có Tenu và mọi người trong hội siêu nhiên luôn ở bên. Lucia khóc trong vòng tay của Tenafji. Một lúc sau, người của vệ binh đã tới đưa họ khỏi khu vực cô nhi viện. Vệ binh là một tổ chức đặc biệt tập hợp những người có siêu năng lực bảo vệ trái đất khỏi tổ chức đối lập Gaia. Ngày hôm sau, Tenafji nhận được thông tin một người bạn tên là In-ao đã 3 ngày chưa về nhà. Lần cuối gọi điện cho Tenu, cô ấy bảo rằng sẽ đi vào trong rừng. Đội cứu hộ đã vào rừng tìm kiếm cô ấy, tuy nhiên chỉ thấy một chiếc ba lô rơi trên đường. Tenafji cùng với mọi người trong câu lạc bộ lên đường đi tìm kiếm In-ao. Trong lúc mọi người đi vệ sinh hết, chỉ còn lại một mình Tenafji, một người mặc áo choàng trông rất khả nghi đã đi qua. Tenu trông thấy thì lập tức bám theo rồi bị một con sói, không, chính xác hơn là một đàn sói chặn lại. Chúng giống như con sói mà Tenu đã chạm mặt lần trước. Cậu 3 chân 4 cẳng chạy nhưng rồi đã bị bắt kịp. Con sói chồm lên ngoạm vào tay cậu. Trong lúc hoảng loạn không biết bằng cách nào, một bộ móng vuốt phát sáng đã mọc ra từ tay cậu. Con sói lan ra rồi tan biến, hai con còn lại thấy vậy liền bỏ chạy. Cùng lúc đó cậu nghe tiếng gọi của Lucia. Tenafji nhanh chóng di chuyển về phía tiếng gọi. Một đàn quái vật trông như những con khủng long đang lao đến tấn công họ.
Lucia và Shizuru rút dao kiếm ra lần lượt xử gọn bầy quái vật, chúng là ma thú của tổ chức Gaia. Lucia và Shizuru vì đuổi theo bọn này nên đã mất dấu với những người còn lại. Tennaji nhanh chóng chạy đi tìm, có lẽ họ cũng đang bị quái vật tấn công. Khi Tennu tìm được họ thì trời cũng đã tối, may mắn thay họ chưa bị tấn công. Tennaji khuyên họ nên mau chóng rời khỏi đây, vừa dứt lời thì một con quái vật khổng lồ đã xuất hiện ngay trên đầu họ. Nó bắn cái vòi của mình về phía Kotori. Tennaji đẩy cô ấy ra nhưng chính mình lại bị trúng đòn. Con quái vật bắt đầu quăng cái vòi của mình đi, bộ vuốt ánh sáng lại được triệu hồi cắt đứt cái vòi của nó. Tennaji định dùng bộ vuốt tấn công lại nhưng nó quá cứng để bị xuyên thủng. Con quái vật liên tục tấn công Tennaji, sắp bị đánh trúng thì cô gái tóc ngắn lại xuất hiện. Những sợi duy băng nhanh chóng hạ gục con quái vật rồi quay lại với Tennu. Nhìn thấy bộ vuốt phát sáng trên tay, cô ấy tiến lại gần hơn, đưa tay ra định làm gì đó. Kotori ôm lấy Tennu đuổi cô gái kia đi. Điều kỳ lạ là Kotori cũng có thể nhìn thấy cô gái ấy rồi Kotori dìu Tennu đến chỗ mọi người. Đám quái vật đã bị dọn hết, tuy nhiên tranh cãi bắt đầu nổ ra, không khí rất căng thẳng. Khi nãy quái vật đã không hề tấn công hội trưởng và Otori, thậm chí họ còn không có chút sợ hãi nào khi gặp phải quái vật, vì vậy nên nghi ngờ đã xảy ra. Hội trưởng lúc này thú nhận đã dụ ma thú tấn công mọi người, cô là người của Gaia. Lucia tức giận vung kiếm chém về phía Akan nhưng đã bị quản gia Sakuya dùng tay chặn lại rồi mang theo hai người kia chạy thoát. Ngày hôm sau cậu vẫn đi học như mọi ngày, tuy nhiên tất cả mọi người hôm qua đều nghỉ học, không liên lạc được. 4 người kia đều thuộc tổ chức đối lập, còn Kotori không hiểu sao cũng nghỉ học. Tối hôm đó khi đang thử sức mạnh ở nhà, cô gái tóc ngắn kia lại đột nhập vào, tuy nhiên không tấn công mà lại ngất đi. Ngày hôm sau Tennaji đã gặp được Shizuru, cô ấy đến để nói lời từ biệt rồi lập tức rời đi. Thân phận đã bị lộ nên họ phải chuyển đến một nơi khác. Tối đến cậu về nhà bị bày bừa lên như có trộm. Tất cả đều là do cô gái tóc ngắn kia bày ra. Tên của cô ấy là Kagari, có vẻ như trí nhớ của cô ấy bị mất nên cô chỉ có thể nhớ được tên thôi. Cô ấy còn nhớ là đang phải làm một nhiệm vụ gì đó rất quan trọng nhưng không tài nào nghĩ ra. Tennaji định để cô ấy ở nhà rồi đến trường, tuy nhiên cô ấy đã thay đổi trang phục rồi đến lớp Tennu như một học sinh mới chuyển tới. Tennaji gặp lại được người bạn mất tích mấy hôm trước. Có vẻ như cô ấy đã bị tác động làm mất trí nhớ, tuy không nhớ ra Tennu nhưng dường như có điều gì đó mách bảo cô ấy đưa cho cậu thẻ nhớ chứa dữ liệu mà cô ấy đã thu thập được. Cô ấy đã nắm chặt nó không rời kể cả khi ngất đi lúc ở trong khu rừng nên chắc chắn nó phải chứa gì đó quan trọng. Tennaji mở nó ra, bên trong toàn ảnh cận cảnh về quái vật và những người kỳ lạ trong khu rừng. Hinao khẳng định có một tổ chức tồn tại bên dưới thành phố Kazamatsuri. Đúng lúc đó Kagari đi vào. Nhìn thấy những bức ảnh trên máy, cô có đôi chút khó chịu. Lẽ nào trong quá khứ cô cũng đã từng đụng độ phải bọn này rồi mất trí nhớ. Điện thoại của Tennaji rung lên, là tin nhắn của Kotori nói rằng mình chỉ bị cảm nên đừng quá lo lắng. Tennaji nghe vậy thì yên tâm rồi. Kotori lúc này không hề ở nhà như cô ấy nói. Cô đang ở một nơi rất nhiều sinh vật kỳ lạ, dường như chúng đang chuẩn bị cho một kế hoạch gì đó. Sáng hôm sau Tennaji dẫn Kagari đến gặp ông chủ tiệm cầm đồ, tuy nhiên không gặp được. Không những vậy họ còn bị bám theo, phải nhờ đến Yoshino họ mới có thể cắt đuôi những kẻ theo dõi. Khi đi mua cà phê cho Kagari, cậu đã vô tình gặp lại Lucia. Nhìn thấy Kagari bám vào Tennaji, Lucia có vẻ không vui lắm. Cô cảnh báo cả Gaia và vệ quân đều đang nhắm vào cậu, vì thế hãy cẩn trọng. Quả thật vậy, lúc chuẩn bị về cậu đã đụng độ một tên của Gaia. Trước đây cậu đã từng chạm mặt hắn một lần trong khi đuổi theo Kagari. Hai con sói lao lên, chỉ với một chạm của Kagari hai con sói liền về với cát bụi. Tên kia bắt đầu thi triển chiêu thức nhưng Tennaji đã cùng với Kagari cao chạy xa bay. Về đến nhà cậu bắt được hai tiểu quỷ đột nhập nhà của mình. Sau đó cậu nhận được cuộc gọi của Kotori nói cần cậu giúp đỡ. Theo chỉ dẫn của con chó, Tennaji cùng Kagari đi vào khu rừng. Khi đến điểm hẹn, một cánh cổng mở ra từ đất cho họ đi vào. Cánh cổng dẫn họ tới một thế giới hoàn toàn khác, nơi đây đầy những sinh vật kỳ lạ. Kagari thấy chỗ này có vẻ quen thuộc. Kotori cho biết rằng Kagari được sinh ra ở đây, tuy nhiên ban đầu chỉ là hồn ma không giống con người như bây giờ. Thế giới ở đây chính là căn cứ bí mật của Kotori, tất cả những sinh vật ở đây đều do cô tạo ra để bảo vệ thứ mà Gaia đang tìm kiếm, chính là Kagari. Lúc này cả Gaia đang chuẩn bị cho một đợt tấn công với số lượng lớn quái vật, một trận chiến lớn sắp sửa nổ ra. Hai tiểu quỷ đi theo đã tiết lộ vị trí căn cứ cho quản gia Sakuya, tưởng rằng anh ta tới để bắt Kagari đi nhưng thực ra anh tới để cùng mọi người bảo vệ thế giới. Không những vậy, Sakuya còn huấn luyện giúp Tennaji thăng tiến sức mạnh. Ngày hôm sau thực phẩm đã hết, họ phải ra ngoài mua sắm. Chỉ có Kotori ở lại căn cứ, ba người còn lại đi theo nhóm vì lúc này đã có rất nhiều tai mắt của Gaia ở trong thành phố. Trong lúc chờ lấy hàng, Sakuya đã dẫn hai người tới gặp Akan. Giờ đây cô ấy đã là người thừa kế tập đoàn Mattel. Với vỏ bọc là một tập đoàn bảo vệ môi trường nhưng thực chất lại gây ra nhiều cuộc chiến đẫm máu Gaia. Tình thế căng thẳng là vậy, tuy nhiên Tennaji chỉ nhớ đến lời hứa sờ vếu khi trước. Giờ đây cậu đã chứng minh được hiện tượng siêu nhiên là có thật nên Akan phải đồng ý cho cậu sờ vếu. Tuy nhiên cậu lại hẹn khi nào trở về câu lạc bộ sẽ tính chuyện sau, giờ cậu phải đi rồi. Tên đáng ghét này đã phát hiện ra lối vào căn cứ, hắn còn dẫn theo hai tên lính.
Lucia trong lúc đi tìm chìa khóa đã phát hiện ra và giao chiến với chúng. Lucia đã tiêu diệt được 2 tên lính và làm tên còn lại trúng độc, tuy nhiên trước khi chết hắn vẫn tạo ra một vụ nổ lớn thổi văng Lucia xuống vực. Sáng hôm sau khi đang tìm đến nhóm của Tenafji, Otori đã tìm thấy Lucia đang bất tỉnh bên bờ suối. Kotori và Tennu cảm nhận được có gì đó đang xảy ra bên trong khu rừng nên đã đi một vòng kiểm tra thì bắt gặp hai người rồi đưa Lucia về trị thương. Tên đáng ghét này vẫn chưa chết, hắn vẫn đi về được tới gai ở trông có vẻ như chỉ bị thương nhẹ thôi. Không những thế, hắn còn được giao cho quái vật thổ long với sát thương lớn hơn nhiều lần sức mạnh cũ của hắn. Hắn dẫn thổ long tới căn cứ giao chiến với nhóm của Tennu. Đột nhiên bố mẹ của Kotori xuất hiện, họ cầm chân kẻ địch cho cả nhóm chạy trốn. Hai người nhanh chóng bị hắn hạ gục rồi tiếp tục đuổi theo nhóm của Tennu, tuy nhiên đã bị vệ binh tiêu diệt. Nhóm của Tennu lúc này tạm trốn ở một cơ sở bị bỏ hoang của Gaia. Shizuru đã tới và trị thương cho cậu. Bỗng một bài hát cất lên, Kagari bị kéo lên không trung, bầu trời hiện ra một kết ấn hút mọi thứ từ dưới lên trên mặt đất, đám quái vật tràn vào tấn công thành phố. Sóng thần động đất xảy ra ở khắp nơi, tất cả là do người đàn bà này, thủ lĩnh của Gaia và Khúc-ca hủy diệt gây nên. Sáng hôm sau Khúc-ca đã dừng lại mọi thứ trở về bình thường, Kagari cũng đã tỉnh lại. Lúc này ông chú ở tiệm cầm đồ cũng đã mang kiếm chạy tới. Không quá bất ngờ khi ông là người của vệ binh tới để giết Kagari, ngăn không cho trái đất bị diệt vong. Tenafji đột phá bản thân để bảo vệ Kagari, tuy nhiên như vậy là quá ít để chống lại một lão tướng dày dặn kinh nghiệm như ông chú này. Mọi đòn tấn công của cậu đều bị đoán được và né tránh hết, ông chú chỉ cần vung một đường kiếm đã chém trúng Tenafji. Vết thương nhanh chóng liền lại, đây hẳn là sức mạnh mới của cậu khi đột phá bản thân. Shizuru phóng xe máy tới ứng cứu rồi giao chiến với ông chú kia, vài ngày trước họ còn là đồng minh với nhau ở vệ binh. Quay trở lại với Tenafji đã bị thương rất nặng, Kotori lúc này mới nói ra sự thật, Tenafji đã bị Kagari tấn công suýt mất mạng. Vì muốn cứu mạng cậu, Kotori đã ém duy băng của Kagari vào người Tennu. Giấc mơ mà chúng ta thấy ở đầu phim không phải là mơ mà là sự thật. Khúc-ca lại một lần nữa cất lên, Kagari la hét rồi bị một cái cây mọc từ dưới đất trói chặt lại rồi đẩy lên trên. Tenafji cố gắng hết sức trèo lên gỡ trói cho Kagari, nhưng dường như lúc này cô đã mất hết ý thức. Những sợi dây lại bám vào Tennu, cậu phải bám vào cái gì đó để không bị kéo xuống. Loay hoay chưa tìm được cái gì thì cậu túm ngay vào vế của Kagari và lập tức bị cho ăn vả. Kagari đã đưa ra phán quyết cho thế giới này và lấy lại ý thức. Cô nói nếu muốn cứu thế giới chỉ còn cách để cho Tennu giết mình. Tuy nhiên Tenafji không làm được. Cậu ôm lấy Kagari rồi bật khóc. Mọi người đang dần tan biến. Trái đất sẽ một lần nữa được tái sinh. Bộ phim đến đây là kết thúc. Để không bỏ lỡ các tập phim thú vị thì các bạn hãy nhớ đăng ký kênh và bấm chuông để có thông báo mới nhất nhé. Đừng quên để lại một like và một bình luận nha. Cảm ơn và tạm biệt mọi người nhé.